Tin mừng theo Thánh Gioan, đoạn 1, từ câu 1 đến câu 18. Lúc khởi đầu đã có ngôi lời, và ngôi lời vẫn hướng về Thiên Chúa, và ngôi lời là Thiên Chúa. Lúc khởi đầu, người vẫn hướng về Thiên Chúa, nhờ ngôi lời, vạn vật được tạo thành, và không có người thì chẳng có gì được tạo thành. Điều đã được tạo thành ở nơi người là sự sống, và sự sống là ánh sáng cho nhân loại. Ánh sáng chiếu soi trong bóng tối, và bóng tối đã không diệt được ánh sáng. Có một người được Thiên Chúa sai đến, tên là Gioan. Ông đến để làm chứng, và làm chứng về ánh sáng, để mọi người nhờ ông mà tin. Ông không phải là ánh sáng, nhưng ông đến để làm chứng về ánh sáng. Ngôi lời là ánh sáng thật, ánh sáng đến thế gian và chiếu soi mọi người. Người ở giữa thế gian, và thế gian đã nhờ người mà có, nhưng lại không nhận biết người. Người đã đến nhà mình, nhưng người nhà chẳng chịu đón nhận. Còn những ai đón nhận, tức là những ai tin vào danh người, thì người cho họ quyền trở nên con Thiên Chúa. Họ được sinh ra không phải do khí huyết, cũng chẳng do ước muốn của nhục thể, hoặc do ước muốn của người đàn ông, nhưng do bởi Thiên Chúa. Ngôi lời đã trở nên người phàm và cư ngụ giữa chúng ta. Chúng ta đã được nhìn thấy vinh quang của người, vinh quang mà Chúa Cha ban cho người, là con một đầy tràn ân sủng và sự thật. Ông Gioan làm chứng về người. Ông tuyên bố: đây là đấng mà tôi đã nói, người đến sau tôi, nhưng trội hơn tôi, vì có trước tôi. Từ nguồn sung mãn của người, tất cả chúng ta đã lãnh nhận hết ơn này đến ơn khác. Quả thế, lề luật đã được Thiên Chúa ban qua ông Mô-sê, còn ân sủng và sự thật thì nhờ Đức Giêsu Kitô mà có. Không ai đã thấy Thiên Chúa bao giờ, nhưng con một là Thiên Chúa, và là đấng hằng ở nơi cung lòng Chúa Cha, chính người đã tỏ cho chúng ta biết. Sứ vụ của Đức Giêsu, loan báo nhiệm cục mới. Tuần lễ khai mạc. Tin mừng theo Thánh Gioan, đoạn 1 từ câu 19 đến câu 34. Lời chứng của ông Gioan. Và đây là lời chứng của ông Gioan, khi người Do Thái từ Jerusalem cử một số tư tế và mấy thầy Lê-vi đến hỏi ông là ai? Ông tuyên bố thẳng thắn. Ông tuyên bố rằng: tôi không phải là đấng Kitô. Họ lại hỏi ông: vậy thì thế nào? Ông có phải là ông Elia không? Ông nói: không phải. Ông có phải là vị ngôn sứ chăng? Ông đáp: không. Họ liền nói với ông: thế ông là ai, để chúng tôi còn trả lời cho những người đã cử chúng tôi đến? Ông nói gì về chính ông? Ông nói: tôi là tiếng người hô trong hoang địa, hãy sửa đường cho thẳng để Đức Chúa đi. Như ngôn sứ Isaiah đã nói, trong nhóm được cử đi có mấy người thuộc phái Pharisêu. Họ hỏi ông: vậy tại sao ông làm tắt rửa, nếu ông không phải là đấng Kitô, cũng không phải là ông Elia hay vị ngôn sứ? Ông Gioan trả lời: tôi đây làm phép rửa trong nước, nhưng có một vị đang ở giữa các ông mà các ông không biết. Người sẽ đến sau tôi, và tôi không đáng cởi quai dép cho người. Các việc đó đã xảy ra tại Bethania, bên kia sông Giođan, nơi ông Gioan làm phép rửa. Hôm sau, ông Gioan thấy Đức Giêsu tiến về phía mình, liền nói: đây là Chiên Thiên Chúa, đây đấng xóa bỏ tội trần gian. Chính người là đấng tôi đã nói tới khi bảo rằng: có người đến sau tôi, nhưng trội hơn tôi, vì có trước tôi. Tôi đã không biết người, nhưng để người được tỏ ra cho dân Israel, tôi đến làm phép rửa trong nước. Ông Gioan còn làm chứng:
tôi đã thấy thần khí tựa chim bồ câu từ trời xuống và ngự trên người. Tôi đã không biết người, nhưng chính đấng sai tôi đi làm phép rửa trong nước đã bảo tôi: người thấy thần khí xuống và ngự trên ai, thì người đó chính là đấng làm phép rửa trong thánh thần. Tôi đã thấy, nên xin chứng thực rằng người là đấng Thiên Chúa tuyển chọn. Tin mừng theo Thánh Gioan, đoạn 1, từ câu 35 đến câu 51. Các môn đệ đầu tiên. Hôm sau, ông Gioan lại đang đứng với hai người trong nhóm môn đệ của ông. Thấy Đức Giêsu đi ngang qua, ông lên tiếng nói: đây là Chiên Thiên Chúa. Hai môn đệ nghe ông nói, liền đi theo Đức Giêsu. Đức Giêsu quay lại, thấy các ông đi theo mình thì hỏi: các anh tìm gì thế? Họ đáp: thưa Rabbi, thầy ở đâu? Người bảo họ: đến mà xem. Họ đã đến xem chỗ người ở và ở lại với người ngày hôm ấy. Lúc đó vào khoảng 4 giờ chiều. Ông Andre, anh ông Simon Phêrô, là một trong hai người đã nghe ông Gioan nói và đi theo Đức Giêsu. Trước hết, ông gặp em mình là ông Simon và nói: chúng tôi đã gặp đấng Mê-si-a, nghĩa là đấng Kitô. Rồi ông dẫn em mình đến gặp Đức Giêsu. Đức Giêsu nhìn Simon và nói: anh là Simon, con ông Gioan, anh sẽ được gọi là Kê-pha, tức là Phêrô. Hôm sau, Đức Giêsu quyết định đi tới miền Galilee. Người gặp ông Philippe và nói: anh hãy theo tôi. Ông Philippe là người Bethsaida, cùng quê với các ông Andre và Phêrô. Ông Philippe gặp ông Nathanael và nói: đấng mà sách luật Mô-sê và các ngôn sứ nói tới, chúng tôi đã gặp, đó là ông Giêsu con ông Giuse, người Nazareth. Ông Nathanael liền bảo: từ Nazareth làm sao có cái gì hay được? Ông Philippe trả lời: cứ đến mà xem. Đức Giêsu thấy ông Nathanael tiến về phía mình, liền nói về ông rằng: đây đích thật là một người Israel, lòng dạ không có gì gian dối. Ông Nathanael hỏi người: làm sao ngài lại biết tôi? Đức Giêsu trả lời: trước khi Philippe gọi anh, lúc anh đang ở dưới cây vả, tôi đã thấy anh rồi. Ông Nathanael nói: thưa thầy, chính thầy là con Thiên Chúa, chính thầy là vua Israel. Đức Giêsu đáp: vì tôi nói với anh là tôi đã thấy anh ở dưới cây vả, nên anh tin. Anh sẽ còn được thấy những điều lớn lao hơn thế nữa. Người lại nói: thật, tôi bảo thật các anh sẽ thấy trời rộng mở và các thiên thần của Thiên Chúa lên lên xuống xuống trên con người.